หนูไง
Cây số không được phải không? Đây là đẹp đẹp quá vì cháu. Đây gì? Nhà bác đủ lượng Tết không năm nay ấy? Sao mà dùng với bố cháu á? Thấy ông nói bảo hai chú cháu uống một nửa. Được à? Dạ được ạ. Thì nhà bác còn các anh chị về đâu thì trở như thế. Gói 30 sát quá. Có làm tất niên không? Cúng kiếc gì không? Có làm tất niên cúng kiếc gì không? Cúng 2 năm này là Mủ dê hay mủ lợn? cúng dê. Nó cúng mà. Cúng mình có phải làm ngoài trời đâu, làm rộng cái gì đâu, làm ấm cúng nhà thôi. Mát nhà thôi cái gì? Bảo về trước thì có lúc đấy bận rồi, sau Tết thì họ cũng đi chùa, đi thiền, đi làm xong là không bán thì họ chửi như mọi năm ấy. Không mà bày Không còn bán được hàng ấy. Ngày à Vất vả rồi. Được con cái thôi. Minh bao giờ về Tết ta? chúng ta đúng về rồi. Ngày kia rồi. Chắc có người yêu rồi chứ. Yêu rồi, yêu.
bác nghĩ nó thành cháo đấy. Hả? Mấy bác bị cháo. Lúc này trần tính ra này lau cả cái nhà này coi như là chưa xong này. Bác lau hay bác gái lau? Bác lau. buổi chiều là tiếp tục Đeo bố thì không vào lý trong mấy Tí ấy móc vào đấy cái cháu về luôn đây bác ạ. đấy con kia nó kìa chán Con này á? đó đây là sò sò con đấy Ừ. Nhà mình ăn Tết đến đâu rồi không? có rồi.
đầy thùng nước. Đây đi đúng không?
nào cắm điện chưa? Thế thì hụt. Này, ăn miếng hấp không? Bán cho miếng này. Ăn không? Dạ, bà Diệu ở trên vườn kia kìa bà, đằng sau nhà bà đang ấy kìa. Vâng. Bye bye nha. Dạ. Bán à bác? Ôi. Để bán xong đi rồi. Quay. Cháu đi chợ đây. Mía hấp đi em ơi. Chợ hôm nay đông đấy nhỉ? Chợ hôm nay đông. Sắp Tết rồi. Em lấy 10.000 à? Má thì lưu chi ấy, chạy vòng quanh nhanh vào để nhân gì đăng ký về thăng Cảm ơn nha. Mía hấp đi. Mía hấp. Mía này. Nhớ bao tiền túi ấy chị? 10.000 đấy bạn. Em 2 túi. 2 túi à? Cho chung vào một túi hay 2 túi riêng? Một túi rồi. Về à? Hôm nào buôn nhá. Dạ, 10.000 bà, con bán 10.000.
còn đấy mà. Không có thùng packet là Nào. ấy giá. Tết này có về quê ăn Tết không chú? Hai mấy chú về? 24, 25 à? Mía đi em, mía hấp. Con còn mà. Không có thịt lẻ à? Cái này mía vừa vào. Vâng ạ. Em lấy thịt muối à? Cháu về trước đây các cô ạ. Vâng. Cháu bán hết rồi. Cháu vào từ sau nhá. Cháu gửi cái ghế cháu cảm ơn nhá.